Thì ở đây mình có một cái làm cái ví dụ về thông linh. Đây là một hệ thống và một nhà máy có 3 khu vực làm việc là quận R1, quận R2 và quận R3. Thì tại mỗi quận R á, thì nó sẽ gồm có 4 truyền và 4 line làm việc. Đó là tên model của sản phẩm mà line này đang làm việc, là kế hoạch thời gian là ngày đó là sẽ làm 25.000 giây, nên vậy mình để là giây nha các bạn. Đây là tính toán thời gian máy dừng và thời gian máy chạy. Đây là kế hoạch về sản lượng, là kế hoạch thực tế và thấy bị loại bỏ. Và cuối cùng là mình sẽ tính ra những thông số OE, A, B, Q của từng line. Từng line thì nó sẽ tổng kết lại sẽ của khu vực 1, tổng kết lại kế hoạch này, tổng kết lại thời gian máy chạy, máy dừng, kế hoạch đến tổng kết lại này, tổng lại, và từ đó sẽ đưa ra cái kết quả của cuộc R này là các thông số như là A, B, Q, OE của hệ thống linh. Đây dưới dạng biểu đồ các bạn, tương tự cho cuộc R2 như vậy. Rồi sau đó sẽ tổng kết về một hệ thống, một cái nhà máy thì nó sẽ tổng lại cái thời gian máy chạy, cái dòng của 3 quận R này, dần tổng lượng sản lượng đặt ra, sản lượng thực tế rồi bị bỏ đi, tính ra được những thông số A, B, Q và thông số là OE tổng của nhà máy này. Và đây là những cảnh báo alarm khi có một trong cái cuộc R nào mà có sự kiện có cảnh báo alarm thì trên đây nó sẽ hiển thị là màu đỏ, nó bình thường trên đây là màu xám. Đây là liệt kê những cái lỗi. Ngoài ra thì còn có những cái sub báo cáo như là sub báo cáo alarm, cáo report, một cài đặt. Một này là để lên kế hoạch các bạn, lên kế hoạch sản xuất. Thì đây các bạn cài đặt kế hoạch sản xuất là hôm nay thì là kế hoạch của quận R1 là kế hoạch về thời gian, kế hoạch về sản phẩm, tương tự cho những quận R2, quận R3. Tí nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để tạo ra một dự án như thế này nha các bạn. Ngoài ra còn có thể giám sát diện ở trên web nha các bạn, giám sát từ xa. Đây là địa chỉ IP của chúng mình nha, dẫn như trên web. Cái ví dụ mình đã làm. Vào. Và đây là giao diện web của hệ thống linh, các bạn có thể sử dụng điện thoại mobile để giám sát các bạn. Đây là những vị để biểu đồ nắm giữ là ô giữa quận R1, 2 và 3 với biểu đồ cột, biểu đồ file hay những sự kiện alarm các bạn. Thời giám sát của R1, còn thông số như là OE, A, B, Q với dạng biểu đồ line và biểu đồ column, tương tự như R2. Đấy. Có một report, tôi xuất report mình xem nha. Đây, report với dạng biểu đồ luôn nè. Đây là report data. Đây là report data nha các bạn. Cái đồ
đó là một hệ thống Lean trong hệ thống quản trị sản xuất.